Xin kính chào quý vị đến với chương trình Đời sống QuanhTa Life Around Us with Billy Lê. Kính thưa quý vị, chương trình kỳ trước Billy có cơ hội để mời em tân chủ tịch của Tổng hội sinh viên, đó là em Eric Ngô. Và ngày hôm nay em Eric Ngô đã đem lại cho quý vị khán thính giả một người bạn nữ rất là duyên dáng ngồi kế bên cạnh em Eric. Thì người này là ai? Xin mời Eric gửi lời chào đến quý vị và introduce người ngồi kế bên em là ai. Hello everyone, my name is Eric No. I'm president of UVSA. This is Katie Boyd, camp chair for UVSA Project Lead Camps. Xin mời em Katie gửi lời chào đến quý vị. Hi everybody, my name is Katie. I am this year's camp chair for UVSA Project Lead. Kính thưa quý vị vừa nghe em Katie chào đón quý vị là một người trại trưởng của trại hè lãnh đạo của Tổng hội sinh viên Việt Nam miền Nam California. Em Katie có thể cho quý vị khán giả biết là em lớn lên từ đâu và em đi học ở trường nào, where you grow up in and what school you studied at and or graduate from. Can you tell the audience? Yes. So I grew up in Orange County, South Orange County. So in the Mission Viejo area, but I used to go to Vietnam like every weekend with my parents. My parents work up here. And then after I grew up here, I ended up going to UC Santa Barbara for my undergrad. I got two degrees. I got a degree in psychology and a degree in Asian American Studies, and I actually just recently graduated with my master's in Asian American Studies. Well, congratulations, chúc mừng em. Kính thưa quý vị, là Katie vừa chia sẻ là em lớn lên tại miền Nam quận Cam, đó là bên thành phố Mission Viejo, và em đi học tại trường đại học UC Santa Barbara. Yes. Và tốt nghiệp với bằng tâm lý học là psychology, và cũng như là cái bằng thứ nhì là Asian American Study, học về châu Á, đại khái là Asian American Study, học về cái văn hóa của người châu Á. Thì và sau đó em nói là em tốt nghiệp bằng thạc sĩ. You graduate with a master's degree as well. Yes, From where? From San Francisco. From San Francisco. Is that the reason why you've been missing all these years with UVSA? maybe a little bit, but I was still in Orange County. Kính thưa quý vị, em tốt nghiệp tại trường đại học San Francisco bằng thạc sĩ. In what degree again for San Francisco again? Asian American Studies. Oh, Asian American Studies as well. Okay. Thì trở lại đến với sinh hoạt trong cộng đồng. Em nói rằng em thường lên cộng đồng Việt Nam in Orange County here. You go up here a lot because your parents go to Little Saigon a lot. But how are you involved with UVSA all of a sudden? I remember you said about involved with Tổng hội sinh viên, hội Tết sinh viên năm 2018, right? Yes. How did you know about UVSA to get involved? I was not in a very Vietnamese area growing up, and so I didn't have a lot of friends who were Vietnamese. I go off to UC Santa Barbara, and their VSA was a part of the union for UVSA. I was invited to camp in 2017, and I attended camp and then have been involved. Khi mà em sinh hoạt với trường đại học UC Santa Barbara không có nhiều sinh viên Việt Nam, thì lúc đó em đã join hội sinh viên Việt Nam ở UC Santa Barbara. Yes. You join up there, and then em được mời đến cái leadership camp ở miền Nam California này. Thì you attended camp. And then, is that when you got tricked to go to UVSA to like Eric? Yeah, pretty much. Em đã được tham gia trong trại hè lãnh đạo, rồi sau đó em được tham gia vào hội Tết sinh viên, đúng không? And what were you doing at the UVSA Tech Festival there in 2018? 18 decorations, so a lot of painting, drawing. Okay. So năm đó là em bỏ trong sinh hoạt trong ban trang trí decoration. Thì quý vị vừa thấy trên màn hình là những cái hình ảnh của trại hè lãnh đạo, như Katie vừa chia sẻ là khi mà em sinh hoạt chung. So what was your experience doing those camps as an attendees? Were you there with Eric as well or no? I'm a little bit older than Eric. Oh, you are? Yes. Oh, I would never imagine that. Okay. Em lớn hơn Eric, nhưng mà em tham gia trại hè lãnh đạo in 2017. Yes. So what were your feelings like being involved in that camp, seeing a bunch of Vietnamese? Shocking for me. I was never around a lot of Vietnamese people before, and just being in that space and learning so much about myself and
Vietnamese culture, I just felt like I needed to be more involved. Trại hè lãnh đạo này là một nơi mà cho các em như Katie vừa chia sẻ là tìm hiểu thêm về gốc Việt Nam của mình bằng cách là sinh hoạt chung với các anh chị em khác. Thì how did you learn more about your roots as a Vietnamese American? Can you share some of the experience that you've learned during that camp? Oh, it's been a little bit now. But I think the facts about being Vietnamese, like our history, is things that I could have learned like in history books or in classes, but really connecting with people like my age who talked about like more popular culture Vietnamese things is something that I wasn't familiar with in school, and it made me realize how important it was to participate in activities like this. Kính thưa quý vị, trại hè lãnh đạo là một cái nơi mà cơ hội cho Katie tìm hiểu thêm về văn hóa và cội nguồn của em qua những cái workshop nói về lịch sử, nói về văn hóa, nói về ngôn ngữ, và đồng thời đó là một cơ hội để cho các em làm việc chung và tìm hiểu chung, get to know others through this leadership camp. Thì trở qua với Eric, what was your experience like, em, during that time? I mean, you live here with the Vietnamese community already, but going to another camp to see 200 Vietnamese or 100 plus Vietnamese kids, what was your feeling like? Cảm nghĩ của em? Yeah, even though I like live in Orange County, like very like Garden Grove, Fountain Valley, I went to a majority Hispanic high school. Oh, that's right. Yeah, so it was kind of like, oh, like everyone's, we all share something, like we all kind of share like similar like Vietnamese American experience growing up in the Orange County area, experiencing different like also like kind of like understand that some people come from far away too. Khi mà Eric chia sẻ là em có cơ hội để mà tham gia trong cái trại hè lãnh đạo này thì biết là học ở một cái trường trung học có rất là nhiều bạn Mễ, Tây Cơ, nhưng đây là cái trại hè lãnh đạo cho các em có cơ hội để làm quen với các bạn Việt Nam khác. So was there like testing in Vietnamese skills or anything like that during camp, or no testing? No test, right? Not testing, no. No testing. And then were you eventually involved with camp, like maybe later on? Yeah, after that first year attending camp, I was staffing it for the. What were you doing? Ever since I was one of the family heads for the next few years. Yeah. Sau khi tham gia thì Katie có cơ hội để mà trở lại là một người trưởng nhóm, family head, còn một cái nhóm thường nhóm là bao nhiêu người em? How many people in your group? Between 5 and 8 usually. So how thường là nhóm có khoảng chừng 8 cho tới 10 người, nhưng mà một người family head, what is the role like? Were you the leader of the group, or how? I usually had a family head with me, so we worked in pairs to take care of our, like, we call them our kids because we act like a mom and dad for the weekend almost. Okay. And we just take care of them all weekend, help them through activities, games, workshops. Khi mà Katie được cơ hội để mà làm một cái thành viên trong ban tổ chức thì Katie nói rằng là một người family head thì em có cơ hội để là một người mẹ, một người và có thể nói là một người cha, nhưng mà giúp với một người bạn khác để mà giúp cho các bạn trong cái nhóm của mình. What was your role like? Like, did you tell them, hey, make sure you wake up on time, or what was the role of the family head? A little bit of that, but also just like being a part of the family. We were there to be like mentors to a lot of high school kids who maybe didn't have the opportunity to be in the space before. Did you have family head during the college camp as well, or? The college camp does not have family heads until this year. We're bringing it to this year's camp. Kính thưa quý vị, trại hè lãnh đạo dành cho các em học sinh trung học thì có family head leaders là các trưởng nhóm, và các anh chị trưởng nhóm sẽ là một cái người cố vấn cho các em trẻ để mà dìu dắt, giống như là một các anh chị đi trước dìu dắt cho các bạn trẻ để mà cho các em biết những cái kinh nghiệm trong học đường hoặc chơi gia đình, có thể là những cái lời khuyên cho các em. Trở lại với Eric là năm nay, this year you mentioned that you will be one of the directors already. Did you sway Katie to be a leader as well?
It was kind of, I mean, we've been working together for a long time. Okay. She was my boss during UBC Summit, Okay. the virtual, The virtual summit. yeah, Okay. virtual summit. She was my boss last year too. Okay. As the president, but now being the camp chair, how did you get yourself into the camp chair, Em? I don't really know, but mostly I'd been doing camp for so long, and I was encouraged to do the director position, the same position that Eric actually has now. I was encouraged to do it in 2020, but of course 2020 COVID. no camp. So after that, Emmerich encouraged me, Kathy encouraged me to be camp chair because nobody else really wanted to come back to do it, and they were like, if you don't do it, maybe we don't have camp. And I was like, that can't happen, we have to have camp. That's why vì Covid không có cho các bạn cơ hội để làm một cái trại hè lãnh đạo, nên vì thế năm nay Katie đã can đảm đứng ra để mà làm một người trại trưởng để chuẩn bị cho cái trại hè lãnh đạo năm nay cho các em học sinh sinh viên. Và can you tell us about the camp briefly before we have 1 minute up? When is the camp gonna be, for example? So we have two camps. The high school camp is going to be July 28th to the 30th. July 20th, okay. Which is a Friday to Sunday. And then our college camp, the UVSA camp, is going to be September 8th through 10th. Okay, so trại hè lãnh đạo có hai cái cho các em high school, các em học sinh trung học là July 28th là ngày 28 tháng 7, thứ sáu cho tới chủ nhật, July 28th to the July 30th, correct? Yes. And then đại học là September 8th to 10th. September 8th là ngày 8 tây tháng 9 cho tới ngày 10 tây tháng 9 là cho sinh viên đại học. Thì đến đây Billy xin quý vị đừng dài mãi, chúng tôi sẽ trở lại sau phần thông tin thương mại để mà trò chuyện thêm với Katie và Eric thêm cái goal, cái mục đích của các em là gì. Xin kính chào quý vị.